Xin chào cả nhà, hôm nay chúng ta cùng xem một bộ phim của Pháp sản xuất năm 2013. Therese xinh gái, tóc dài, đôi mắt gợn sóng, môi trúng chím hồng, cái eo cong cong như bản đồ Việt Nam hình chữ S. Lạ thay, gái xinh này lại ẩn mình sau bụi cây hướng ánh mắt mong chờ vào một nơi xa. À, thì ra cô ấy đang ngắm nhìn một anh nông dân với thân hình cuồn cuộn như trâu. Sức hút chết người này khiến Therese bỗng dưng nghe lòng xốn sang kỳ cục. Từ khi đến tuổi cập kê, cô gái bắt đầu để mắt đến những người đàn ông hiện hữu quanh mình. Therese mồ côi mẹ từ nhỏ, cô còn đen đủi hơn cả cô bé lọ lem, khi cha cô lập tức giao phó Therese cho một bà họ hàng xa, rồi bỏ đi mất dạng. Rất hụt hẫng kể từ khi bị bỏ lại, cô bé nhỏ mồ côi phải học cách tự sinh tồn một mình với những con người xa lạ. Từ đây, cô bé dần thấm thía được sự tàn nhẫn của xã hội. Bà dì này dù nhận nuôi Therese nhưng chưa từng yêu thương gì cô ấy. Coi phim Cô dâu 8 tuổi của Ấn Độ nhiều rồi, bà già độc ác này quyết nuôi dưỡng cô bé nhỏ vừa để phụ bà chăm sóc cho con trai bị lao phổi ốm yếu. Mặt khác bà chuẩn bị sẵn cái lò xinh đẹp miễn phí này cho con trai, để mai sau nó còn có cái mà nướng khoai. Lòng mẹ thương con như biển Thái Bình, lo xa là vậy nhưng trời bất dung gian, kẻ ác sẽ gặp quả báo. Các bạn hãy cùng xem phim để biết được bà ta phải nhận lãnh hậu quả như thế nào nhé. Kể từ khi về chung một nhà với mẹ con nhà này, Therese bị bóc lột cả tinh thần lẫn thể chất. Cô ấy phải làm việc cả ngày lẫn đêm, nấu cơm, giặt giũ, tắm gội cho Camille, người con ốm yếu, bệnh tật của bà dì. Cô ấy thậm chí còn không có phòng ngủ riêng, cô đành phải nằm ké bên cạnh giường của Camille. Hàng đêm, cô cho cậu ta uống thuốc và chịu đựng cơn ho dai dẳng của cậu bé. Con là một thiên thần mà Chúa đã cử đến để chăm sóc cho Camille. Bà dì nhồi nhét vào đầu cô trọng trách mà cô phải gánh vác cả đời với con trai bà. Thời gian thấm thoát trôi đi, Therese đã tới tuổi cập kê, cô bé trổ mã thành một thiếu nữ xinh đẹp thu hút ánh nhìn của nhiều chàng trai trong làng. Đôi mắt xanh biếc tuyệt đẹp và thân hình chữ S phồng phao. Bà dì rất hài lòng với sự chọn lựa sáng suốt của mình. Sự thỏa mãn của bà ta là nấc thang đưa Therese đến cuộc đời bi thảm về sau. Một ngày kia, Therese nhận được bức thư đầu tiên liên quan đến người cha vô lương tâm. Sau bao năm biệt tích, báo tin ông đã qua đời bởi một tai nạn khi đang làm việc. Cô gái chính thức gia nhập đội ngũ mồ côi cả cha lẫn mẹ từ đây. Nhưng bao giờ cũng vậy, trong họa lại có phúc. Người cha kia để lại cho cô một món tiền bảo hiểm khổng lồ. Tiếc là cô gái chưa kịp nhìn thấy đồng nào, thì bà dì đã ngang nhiên chiếm mất. Cô lại quay về sống trong vai một cô gái nghèo hèn, thậm chí còn không được quyền tự do yêu thương một ai. Một buổi sáng ngập nắng vàng, bà dì công bố một tin sét đánh, kể từ hôm nay, Therese sẽ chính thức trở thành con dâu của bà. Nụ cười của cô gái tắt lịm, nhìn vị hôn phu ốm yếu, má hốc hác, hói đầu, mặt lại còn xanh hơn đít nhái, thân hình anh như cái cây liêu xiêu trong bão, gió thổi phát là đổ ngay. Anh ta còn không thể chăm sóc được mình, thì làm sao có thể mang lại hạnh phúc cho nàng? Ta còn chả biết mẹ con rốt cục là ai, đầu cua, tai nheo thế nào, rồi sinh ra con. Phước đức ba đời cho nhà con được làm dâu nhà này. Lấy được con ta, khác nào như con gà đổi vận, bay lên ngọn cây thành chim phượng hoàng. Ngồi yên nghe những lời vô lý của bà, Therese nở một nụ cười công nghiệp. Cô gái côi cút đành chấp nhận, nhắm mắt đưa thân cho cái cây khô queo trước mặt. Không lâu sau khi kết hôn, Camille tìm được công việc mới lương cao tại thủ đô nước Pháp. Cả gia đình chuyển từ vùng quê nghèo đến thủ đô hoa lệ. Bà dì dùng một phần số tiền chiếm được của con dâu để thuê một căn gác cũ. Camille đi làm, Therese ở nhà cùng mẹ chồng mở một tiệm may. Cô quả thực có năng khiếu bán hàng trời sinh. Quen sống ở vùng quê, cô gái chưa quen với nhịp sống và sự xô bồ, ngột ngạt ở phố thị. Hàng ngày, Therese giải tỏa những căng thẳng của mình tại một sở thú gần nhà. Ngắm nhìn những con vật nhỏ đáng yêu bị giam trong chuồng, cô gái cảm thấy mình cũng giống chúng. Chỉ khác là cô đang bị giam cầm trong chính căn nhà trồng nơi cô đang sống. Bà dì rất giỏi tô điểm bộ mặt xã hội của mình, vì thế bà có rất nhiều bạn bè. Cứ mỗi thứ năm hàng tuần, gia đình lại đãi tiệc. Therese quay cuồng với việc phục vụ, bếp núc rồi sau đó, co mình trong góc như một kẻ vô hình. Laurent, đồng nghiệp của Camille, cũng đến dự bữa tiệc. Anh để ý đến người con dâu ngọt nước của gia đình này. Khuôn mặt đẹp cùng ánh mắt phù phiếm của anh chàng cao thủ tán lon đã khiến con tim của Therese đập loạn. Cô gái rụt rè nhìn lơ chỗ khác. Anh là khách quen của gia đình này, tham gia không sót một bữa tiệc nào. Rất nhiệt tình và phóng khoáng. Anh ta cao lớn, mạnh mẽ và rất am hiểu về nghệ thuật. Vừa trò chuyện sôi nổi với mọi người, anh vừa kín đáo giao tiếp bằng mắt với Therese. Rồi cái gì đến thì nó sẽ đến. Hai cục nam châm cứ thế hút nhau vào sau cánh cửa, lén la, lét lút. Therese như tờ giấy trắng, còn Laurent lại rất từng trải trong tình yêu, gặp phải cao thủ quăng lưới. Therese như con thiêu thân quên mình lao vào biển lửa tình yêu. Lúc đầu, cô gái cũng ăn năn dữ lắm, tự vấn lương tâm rằng Camille chưa từng đối xử tệ với cô. Nhưng ăn cái gì quen thì cũng gây nghiện. Cô gái bắt đầu thích cảm giác mới mẻ khi ở cầu thang bộ, bệ cửa sổ và nhiều ngóc ngách khác nhau, khó ai mà tưởng tượng cho nổi. Cảm giác có lỗi giờ cũng không còn. Táo bạo hơn, Therese không còn thích những buổi chiều trốn trên gác mái và chơi những con tàu nhanh nữa. Cô ấy khát khao được nhiều hơn thế. Tình cờ,
Khi đang ở cạnh Laurent thì bà dì mang thuốc lên gác. Anh bạn của Therese nhanh chân trốn vào một chiếc váy của phụ nữ và thoát thân trong gang tấc. Vuốt ve mái tóc bồng bềnh của chàng trai, Therese thủ thỉ cô muốn bên anh trọn ngày, từ lúc bình minh cho đến khi trời tối, được cuộn tròn như con mèo nhỏ trong vòng tay anh. Kể từ lúc đó, đêm đêm, Therese đứng bên cửa sổ, mong chờ hình bóng của Laurent. Càng đắm chìm trong niềm vui mới, cô bắt đầu thấy chồng mình trở nên xa lạ. Nhìn thấy vợ mình ngày càng thay đổi, Camille lo lắng rằng có thể môi trường Paris ngột ngạt khiến nàng khó chịu. Anh quyết định đưa cô quay về sống ở ngoại ô. Lòng tốt của Camille không được Therese thấu hiểu. Cô ấy tức giận vì quyết định đó của chồng. Về quê rồi thì làm sao còn học hành, giao lưu gì được với mấy anh đồng nghiệp của Camille. Trong khi anh chồng đau đầu tìm cách làm cho vợ vui, thì cô vợ lại tìm cách để làm cho ông chồng biến mất. Phụ nữ khi yêu thật mù quáng. Thấy chồng đã ngủ say, Therese đến gặp Laurent, họ đang bàn tính một kế hoạch khủng khiếp. Ban đầu, Therese vẫn còn do dự. Dù mẹ của Camille đã bóp nghẹt đời cô, nhưng Camille thì chưa hề tệ bạc với cô ngày nào. Suy đi nghĩ lại, nguồn cơn mọi nỗi đau trong đời cô lại chính là từ sự hiện hữu của Camille. Không có anh ấy, cuộc đời cô sẽ sang trang mới. Nghĩ đến đây, Therese quyết định nghe theo mọi sự sắp đặt của Laurent. Một ngày đẹp trời, họ rủ người đàn ông tội nghiệp đi bơi thuyền, rồi bơi mãi ra xa một đi không trở lại. Người ta đi 2 về 3, còn đằng này, bọn họ đi 3 mà về có 2. Bà dì nghe tin con trai qua đời, thẫn thờ đến quẫn trí. Nước mắt chảy suốt cả ngày lẫn đêm. Tại sao lại là con trai tôi mà không phải là vợ nó? Lời nói vừa buông ra như cái chén sành đánh vỡ xuống sàn. Therese sững sờ nhìn bà. Bà lão sụp xuống đất, khóc ngất lên. Hãy tha thứ cho ta không cố ý nói những lời tàn nhẫn đó. Chỉ vì ta quá đau lòng. Trong tang lễ của chàng trai xấu số, tốt bụng Camille, cặp đôi gian xảo kia giả vờ như không hề quen biết. Mọi tài sản vẫn đang nằm trong tay bà dì. Dù chồng mất nhưng Therese sẽ không có một đồng nào thừa kế từ người chồng quá cố. Cặp đôi cố quá, cố gắng giành lấy lòng tin của bà dì, tìm cơ hội hốt ổ. Đã 8 tháng trôi qua kể từ ngày Camille ra đi, Therese cuối cùng cũng được bà dì đồng ý cho tái hôn cùng người bạn đồng nghiệp thân thiết của con mình. Dưới sự chứng kiến của người thân, cả hai làm lễ ra mắt. Sau đó là những chuỗi ngày, Therese thường mơ thấy ác mộng. Nàng nhớ lại ngày mà Camille mất. Hôm đó, hai người bạn đồng nghiệp bơi thuyền ra xa, Therese nhìn Laurent vật lộn cùng Camille dưới nước. Kết thúc cuộc chiến là Camille không bao giờ trở về được nữa. Cảm giác ăn năn, hối hận trong cô ngày một lớn hơn. Chẳng mấy chốc đã đến ngày tổ chức hôn lễ. Trong đêm tân hôn, bà dì treo bức hình của con trai mình to tổ chảng ở đầu giường, khiến cặp đôi khiếp sợ. Therese không có tâm trạng để nấu nướng gì cùng chồng, bọn họ cãi nhau to. Lúc không được ở bên nhau thì ngày nhớ đêm mong. Giờ về chung một nhà thì chỉ mong nó biến đi cho khuất mắt. Laurent nhắc nhở cô về những ngày tháng mặn nồng mà họ từng có. Chúng ta đã từng yêu nhau rất nhiều, hôm nay là ngày chúng ta đã chờ đợi từ lâu. Therese sực tỉnh, thì ra cô đã đi một chặng đường rất dài, rất tàn nhẫn để đến được đây. Bọn họ lại hàn gắn như xưa. Một ngày kia, bà dì bị đột quỵ, không thể đi lại hay nói năng gì nữa. Cặp đôi vẫn phụng dưỡng bà ta nhưng bây giờ cảm giác lo lắng đã vơi đi. Họ thoải mái to tiếng cãi nhau không cần sợ những điều mình nói đến tai bà ta nữa. Rồi trong một lần cãi nhau to, họ đã lỡ mồm thú nhận mọi tội lỗi của mình. Bà lão nằm đó, nghe thấy hết những điều họ nói. Sau rất nhiều tranh đấu lương tâm, Therese không làm hại gì đến bà vì cô không muốn gây thêm điều sai trái. Dù sao bà cũng đã không thể nói năng được gì. Cặp đôi hàng ngày diễn xuất còn giỏi hơn cả diễn viên Hollywood, họ giả vờ chăm sóc cho bà rất tốt trước sự thán phục của mọi người. Biết được sự thật về lý do con trai mình ra đi, sự đau buồn và tức giận đã khiến bà lão bộc phát sức mạnh ngoài sức tưởng tượng. Bà không nói được nên lời mà chỉ rớt nước mắt rồi lặng lẽ tập di chuyển ngón tay. Lúc đầu, những người chứng kiến cứ ngỡ rằng bà muốn khen ngợi con dâu của mình. Không ai hay biết điều bí mật khủng khiếp mà bà lão già nua đang muốn tiết lộ. Cuối cùng, sau nhiều lần nỗ lực, bà dì đã viết được những điều mà mình muốn tố cáo. Hàng xóm sau khi thấy dòng chữ này đã nhanh chóng báo tin cho cảnh sát. Therese và Laurent hoảng loạn khi biết tội lỗi của mình đã bị phanh phui, từ chỗ lo lắng rồi đi đến tuyệt vọng đến cùng cực. Họ đưa bà lão lên xe lăn cùng mình ra bến sông. Therese mang theo một con dao sắc bén. Laurent cũng không hẹn mà gặp mang theo một chai rượu đầy thuốc. Cả hai nhìn thấu hành động và suy nghĩ của nhau. Họ khẳng định tình yêu đã dành cho nhau, rồi cùng nhau đi gặp Camille để nói lời tạ tội. Khi cảnh sát đến, chỉ còn mỗi bà dì già nua, độc ác, ích kỷ nhưng bây giờ trông thật đáng thương đang ngồi cạnh cặp đôi lạnh ngắt. Bà nhìn bọn họ và bật khóc. Giá như ngay từ đầu, bà không trói buộc cô gái thì đâu ra nông nỗi như bây giờ. Người đi rồi đâu có biết đau, người ở lại ngậm nhắm quá khứ, cắn rứt lương tâm, sống mòn trên những ký ức mới chính là người đau khổ nhất. Đó là cái giá mà bà dì phải trả trong suốt phần đời còn lại của mình trên chiếc xe lăn. Chúc cả nhà xem phim vui vẻ. Hà không bình luận thêm gì ở đây nữa. Các bạn hãy xem phim và tự cảm nhận về bộ phim này nhé. Cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha.
Chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.